Không ngờ, ngày đầu tiên tôi ở chung phòng, tôi đã bị cuốn vào những quy tắc kỳ quặc. Vừa tốt nghiệp ra tìm việc làm, không có tiền. Chỉ có thể thuê nhà chung, chỉ có 1.000 tệ một tháng. Mà còn không cần đặt cọc, tôi nhanh chóng ký hợp đồng 1 năm với chủ nhà. Sau đó tôi bị chủ nhà kéo vào một nhóm chat. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cộng với chủ nhà tổng cộng có 4 người. 2 người khác là bạn cùng phòng của tôi. Chủ nhà trông có vẻ rất nho nhã, nhưng lại mang đến một áp lực mạnh mẽ, một cách kỳ lạ. Sau khi vào phòng, tôi phát hiện 2 bạn cùng phòng của tôi đang đứng giữa phòng khách. Giống như tôi, đều mang vali. 3 người chúng tôi nhìn nhau một lúc. Chưa kịp trao hỏi thì điện thoại gần như đồng thời vang lên âm thanh thông báo tin nhắn. Đó là tin nhắn của nhóm chung. Chủ nhà gửi một bức ảnh. Quy tắc chung 1: không được ăn táo xuất hiện trên bàn trà. Không được ăn. 2. Nếu đồ vật biến mất một cách kỳ lạ thì không được lên tiếng, có thể tìm thấy trong bình hoa trên ban công. 3. Không được gọi điện hoặc gửi tin nhắn cho chủ nhà sau 10 giờ tối. 4. Sau 12 giờ đêm hãy giữ yên tĩnh, không được làm phiền bạn cùng nhà nghỉ ngơi. Nếu bạn nghe thấy tiếng gõ cửa sau 12 giờ đêm, hãy ở trong phòng của mình, không được ra ngoài, không được mở cửa. Lời nhắc nhở chu đáo, trong nhà chỉ có 3 phòng ngủ, không nhiều hơn không ít hơn, đúng 3 phòng. Đây là quy tắc gì kỳ quặc và vô lý vậy? Chúng tôi 3 người đọc xong đều vô cùng khó hiểu, nhíu mày chặt. Quy tắc gì quái đản vậy? Thuê một căn nhà mà có nhiều chuyện rắc rối như vậy. Một cô gái không kiềm được mà lừa một cái. Bĩu môi. Cô ấy tên là Phương Trì Âm, trông là kiểu con gái ngoan ngoãn đáng yêu. Không ngờ lại thẳng thắn như vậy. Xin chào, tôi tên là Lữ Thị Hàm. Cô ấy rất xinh đẹp, kiểu nữ thần dịu dàng. Chúng tôi chọn phòng riêng. 3 phòng đều có kích thước tương tự. Tôi và Lữ Thị Hàm ở một bên, Phương Trì Âm ở phòng đối diện chúng tôi. Đồ của tôi không nhiều, nhưng vẫn mất rất lâu để dọn dẹp. Đúng lúc này đã là 9 giờ tối. Này, chiếc nhẫn của tôi sao lại biến mất? Các cậu có thấy chiếc nhẫn của tôi không? Ngay khi tôi bước ra khỏi phòng, liền gặp Phương Trì Âm đầy lo lắng. Không được lên tiếng về mất đồ. Theo quy tắc thứ 2, tôi đang định mở miệng nhắc cô ấy, thì Lữ Thị Hàm ở phòng khách bước lại trước nói: có thể là lúc dọn đồ cậu tháo ra đặt đâu đó mà quên mất rồi. Không thể nào, chiếc nhẫn này là bạn trai tôi tặng. Từ khi đeo lên tôi chưa tháo ra bao giờ. Hay cậu tìm trong bình hoa trên ban công xem. Tôi nhớ ra đây là điều quy tắc nói. Chính là đồ vật biến mất có thể tìm trong chậu hoa. Chậu hoa có thể sẽ ở đó. Hãy đi tìm xem đi. Tôi nhớ quy tắc nói như vậy. Lữ Thị Hàm an ủi nhẹ nhàng, ánh mắt nhìn về phía ban công. Ở đó thực sự có một chậu hoa. Phương Trì Âm mang theo sự nghi ngờ vẫn đi về phía ban công. Trong chậu hoa chỉ có đất. Tôi và Thị Hàm chỉ đứng sau, nhìn cô ấy đổ hết đất trong bình hoa ra. Cẩn thận nhìn chằm chằm. Bỗng nhiên trở nên căng thẳng. Cô ấy lật đất, miệng cũng im bặt ngay lập tức. Tôi nhìn thấy trong đất có một thứ màu vàng sáng. Trì Âm nhặt lên, há hốc miệng, đầy kinh ngạc. Của cậu à? Là của tôi nhìn thấy chữ viết tắt trên chiếc nhẫn rồi. Nhưng tôi chưa bao giờ chạm vào chậu hoa cả. Tại sao chiếc nhẫn lại ở trong đất? Mắt cô ấy mở to hơn nữa. Cửa sổ ban công không đóng. Đột nhiên một cơn gió lạnh thổi vào. Chúng tôi 3 người đứng yên, chỉ nhìn vào chiếc nhẫn đầy đất. Tôi bị gió lạnh thổi vào, không kiềm được mà rùng mình. Ngay lúc đó, Phương Trì Âm nói: tôi phải tìm chủ nhà. Quy tắc gì quái đản vậy? Chơi trò thuật với tôi à? Chị Âm lấy điện thoại từ túi ra, muốn gọi cho chủ nhà. Thời gian lúc này là 22:14. Quy tắc thứ 3, không được gọi điện hoặc gửi tin nhắn cho chủ nhà sau 10 giờ tối. Tôi vội muốn mở miệng nhắc cô ấy, nhưng chị Âm đã bấm nút gọi. Không ai nhấc máy, luôn là đang trong cuộc gọi. Chị Âm có chút tức giận. Vừa định cúp máy thì điện thoại được kết nối, nhưng đầu dây bên kia không có tiếng động. Chủ nhà, quy tắc kỳ quặc của ông là sao? Nói gì đi chứ? Chị Âm thấy đầu dây bên kia mãi không lên tiếng nên tức giận chất vấn. 1 phút sau, điện thoại bị cúp rồi. Cái gì thế này? Chủ nhà này đùa tôi đấy à? Chị Âm nhìn điện thoại đã cúp máy, nhíu mày. Tôi và Thi Hàm lúc đó cũng không biết nên nói gì. Đã 12 giờ đêm rồi, tôi vẫn chưa ngủ được, bởi vì trong phòng của chị Âm vang lên tiếng ồn ào. Cô ấy chắc đang gọi điện cho bạn trai. Ngoài ra còn có âm thanh va chạm khi dọn dẹp phòng. Tôi không chịu nổi nữa. Chủ nhà kỳ quặc, ngôi nhà cũng kỳ lạ. Chiếc nhẫn bạn trai tặng tôi lại xuất hiện một cách kỳ lạ trong đất của bình hoa. Chẳng phải rất buồn cười sao? Tôi sẽ dọn đi vào ngày mai. Tôi thực sự rất muốn nhắc cô ấy.
cô ấy lại phạm quy tắc thuê nhà thứ tư. Sau 12 giờ đêm hãy giữ yên tĩnh, không được làm phiền bạn cùng phòng nghỉ ngơi. Cô ấy thật sự không sợ những quy tắc kỳ quặc này sao? Đùng đùng đùng, tiếng gõ cửa đột ngột vang lên dữ dội, rất chói tai. Vừa rồi chuyện chiếc nhẫn đã làm tôi lo sợ. Tiếng gõ cửa mạnh này thực sự làm tôi giật mình. Tôi co mình trong chăn, cũng che đầu lại. Cảm thấy như vậy tôi mới có một chút cảm giác an toàn. Không phải gõ cửa phòng của 3 người chúng tôi, là cửa chính của ngôi nhà. Ai vậy? Giờ này còn gõ cửa? Chị Âm gắt giọng hét lên. Sau đó là tiếng cô ấy mở cửa phòng của mình. Tiếng dép đi lại. Cô ấy hoàn toàn quên mất quy tắc chung rồi. Điều 5. Sau 12 giờ nếu nghe thấy tiếng gõ cửa, xin hãy ở yên trong phòng của mình. Đừng mở cửa. Nghe tiếng bước chân của chị Âm, cô ấy chắc đã đi đến cửa chính. Miệng vẫn còn đang lẩm bẩm chửi. Hơn nửa đêm, tôi không nghe thấy tiếng cô ấy mở cửa. Nhưng cũng có thể là tôi quá căng thẳng nên không nghe thấy. Chỉ trong nháy mắt, tiếng gõ cửa và tiếng cô ấy chửi đều đột ngột im bặt. Tiếng gõ cửa ngừng lại, tiếng chửi của cô ấy cũng dừng. Tôi gần như thức trắng cả đêm. Đây là quy tắc gì ma quỷ vậy? Tôi sẽ dọn đi vào ngày mai. Sáng hôm sau, trời vừa sáng tôi đã dậy. Tôi phải nhanh chóng dọn đồ rời đi. Khi mở cửa phòng, Thị Hàm cũng vừa bước ra khỏi phòng. Tô Huyền, đêm qua cậu nghe thấy tiếng gõ cửa và tiếng của Phương chị Âm chứ? Nghe thấy rồi, nhưng đột nhiên lại im bặt. Tôi nhìn về phòng của chị Âm. Vẫn đang đóng cửa, không khóa. Tôi lấy can đảm nhẹ nhàng gõ cửa phòng cô ấy. Chị Âm, cậu ở trong phòng không? Không ai trả lời. Không biết từ đâu lại có một cơn gió thổi đến. Cửa phòng của chị Âm từ từ mở ra, phát ra tiếng kêu cót két. Tôi và Thị Hàm nhiều mắt nhìn vào, không dám nhìn, sợ trong phòng sẽ xuất hiện thứ gì không nên xuất hiện. Nhưng trong phòng sạch sẽ, chỉ có giường và tủ quần áo, không có gì khác. Như thể căn phòng này chưa từng có người ở. Tôi và Thi Hàm tạm thời vẫn chưa phản ứng lại tình hình trước mắt. Đúng lúc này điện thoại lại vang lên thông báo tin nhắn. Chủ nhà gửi tin nhắn trong nhóm chat. Trên đường đi làm hãy cẩn thận, chú ý an toàn giao thông. Sau đó gửi một bức ảnh tai nạn giao thông. Người trong ảnh đeo một chiếc nhẫn. Chính là chiếc nhẫn chị Âm tìm thấy trong bình hoa đêm qua. Vậy người gặp tai nạn trong ảnh là chị Âm. Tôi chú ý đến nhóm chat do chủ nhà tạo ra, không biết từ lúc nào chỉ còn lại 3 người. Tôi muốn dọn đi. Thị Hàm nhìn tôi với vẻ mặt nghiêm trọng. Tôi cắn môi nói, tôi cũng vậy. Chiếc nhẫn xuất hiện trong chậu hoa tối qua. Tiếng gõ cửa giữa đêm đột nhiên im bặt. Bạn cùng phòng biến mất một cách kỳ lạ. Chắc chắn là quy tắc đó. Căn hộ này không đơn giản. Tôi không ở nữa. Tôi và Thị Hàm trở về phòng riêng, bắt đầu dọn đồ. Nhưng lại nhận được tin nhắn của chủ nhà gửi đến. Nếu đã ký hợp đồng thuê nhà thì phải ở đây ngoan ngoãn nhé. Tôi không để ý đến tin nhắn này. Tiền thuê nhà không cần nữa, ai thích ở thì ở. Tô Huyền, tôi dọn xong rồi. Tôi đi thang máy xuống trước. Cậu dọn xong cũng nhanh rời đi nhé. Thi Hàm cầm vali đứng trước cửa phòng tôi. Cô ấy rất vội. Tôi muốn bảo Thị Hàm đợi tôi cùng xuống, nhưng Thị Hàm đã quay người rời đi. Cũng đúng, lúc này vẫn là tự mình nhanh tay chạy trốn. Nhưng chỉ 2-3 phút sau khi Thị Hàm rời đi, tôi vừa định rời đi thì lại nhận được tin nhắn của chủ nhà. Tại sao không nghe lời? Tôi cau mày, chỉ liếc nhìn một cái, không hiểu ý chủ nhà. Ngay lúc mở cửa ra thì bịch, tôi nghe thấy một tiếng động lớn trầm đục bên ngoài. Tôi đang thắc mắc đoán xem tiếng động đó là gì thì chủ nhà lại gửi tin nhắn. Dây cáp thang máy của căn hộ bị đứt. Vừa rồi thang máy từ tầng 28 rơi thẳng xuống. Nhưng nếu muốn xuống thì đi cầu thang nhé. Tầng 28 là tầng tôi đang ở. Thị Hàm vừa mới rời đi 2 phút. Cô ấy chắc đang ở trong thang máy. Trong nhóm chat chỉ còn lại 2 người, tôi và chủ nhà. Tôi không kiềm được mà toát mồ hôi lạnh. Chắc chắn hiểu tại sao chủ nhà không thu cọc của chúng tôi rồi. Bởi vì chúng tôi chính là cọc. Không nghi ngờ gì nữa, lại là tin nhắn của chủ nhà. 2 tin nhắn đó gần như làm tôi nghẹt thở. Nhìn xem, 6 phạm quy tắc và không nghe lời thì kết cục sẽ như họ vậy. Ở yên ở đây đi, ngoan ngoãn tuân thủ quy tắc, nghe lời là được. Chiều nay sẽ có 2 bạn cùng phòng mới, họ không có chìa khóa, mở cửa giúp họ nhé. Tin nhắn trong nhóm WeChat liên tục hiện ra. Tim tôi cũng đập mạnh theo. Tôi xin nghỉ phép ở công ty, ngồi trên ghế sofa cả buổi sáng. Mặc dù là tháng 7 nóng nực, nhưng tôi vẫn cảm thấy cả người lạnh run. Lần sau sẽ là tôi sao?
Nghe lời chủ nhà đi. Ngoan ngoãn tuân thủ quy tắc thì sẽ không có chuyện gì. Đùng đùng đùng, có tiếng gõ cửa vang lên. Nhớ lại lời chủ nhà nói sáng nay, chắc là bạn cùng phòng mới đến. Tôi không tự chủ được mà nuốt nước bọt. Đứng dậy và đi về phía cửa. Mở cửa ra rồi lập tức sửng sốt. Xin chào, chúng tôi là bạn cùng phòng mới. Tên tôi là Phương Trì Âm. Xin chào, tôi là Lữ Thi Hàm. Sao họ lại về thế này? Dường như không nhận ra tôi. Sắc mặt cậu sao lại tái như vậy? Bị bệnh à? Không có gì, tôi ổn. À, bạn tên gì thế? Tôi tên là Tô Uyển. Họ không quen tôi. Họ không phải là họ trước đây nữa. Tri Âm và Thị Hàm chọn phòng riêng. Giống như hôm qua. Tinh, không biết từ lúc nào, chủ nhà đã kéo hai người mới vào nhóm chat. Ngay sau đó gửi một bức ảnh. Lại là quy tắc thuê nhà đó. Mọi người nhớ tuân thủ quy tắc nhé. Tôi không kiềm được mà mở miệng nhắc họ. Sợ chuyện của hôm qua lại xảy ra. Cả hai đều vui vẻ đồng ý. Vài ngày sau, mọi thứ đều bình thường. Có vẻ cũng không kỳ quặc như tôi tưởng tượng. Thật ra nghĩ lại thì 5 quy tắc này dường như cũng không dễ xảo phạm. Khi tôi ra khỏi phòng ngủ, phát hiện Phương Trì Âm đang ngồi trên ghế sofa, ăn táo. Trên bàn đúng là có mấy củ táo. Tôi hơi sốc. Ôi, tôi không ăn táo trên bàn trà. Đây là táo tôi mua ở siêu thị hôm nay. Chị Âm nhìn vẻ mặt sửng sốt của tôi. Đại khái biết tôi đang sốc vì chuyện gì. Tôi lấy nó ra từ tủ lạnh. Ngọt lắm, thử xem. Tôi rất thích ăn táo. Không kiềm được trước sự nhiệt tình của cô ấy, nên ngồi xuống cùng ăn với cô ấy. Lúc 12 giờ đêm, trong phòng của Thi Hàm vang lên tiếng cười lớn khi xem chương trình tạp kỹ. Cô ấy rất thích xem chương trình tạp kỹ hài hước. Mấy ngày trước cô ấy đều tuân thủ quy tắc rất tốt. Nhưng hôm nay có lẽ chương trình quá hay, nên tôi muốn gửi tin nhắn nhắc cô ấy. Vừa mới cầm điện thoại lên thì phòng của Thị Hàm đột nhiên im lặng. Tôi nghĩ cô ấy chắc đã nhận ra mình xáo phạm quy tắc rồi. Làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Tôi bị tiếng khóc nức nở của Thị Hàm đánh thức. Mở cửa phòng, nhìn thấy chị Âm và Thị Hàm đang đứng ngoài cửa với tiếng khóc nức nở. Lúc này Thị Hàm hoảng loạn bất an. Chị Âm đứng bên cạnh nhẹ nhàng an ủi cô ấy. Tô Huyền, tối qua tôi vô tình xáo phạm quy tắc rồi. Khi tôi nhận ra đã hơn 12 giờ rưỡi rồi. Tôi không biết an ủi cô ấy thế nào. Dù sao tôi cũng đã chứng kiến hậu quả của việc xáo phạm quy tắc rồi. Không có gì, thật ra cũng không to lắm. Tôi cũng không nghe thấy âm thanh của bạn rõ lắm. Thật ra tôi cũng không nghe thấy rõ. Quy tắc nói là không được làm phiền bạn cùng phòng nghỉ ngơi. Bạn cũng không làm phiền chúng tôi mà. Tôi cũng phụ họa theo chỉ dẫn. Thực ra trong lòng vẫn hơi sợ. Trên mặt Thị Hàm còn vương nước mắt. Tôi cảm thấy cô ấy rõ ràng thở phào nhẹ nhõm. Đúng vậy, không có gì, đừng tự dọa mình. Cô ấy từ từ bình tĩnh lại. Hôm nay là cuối tuần, tôi và Phương Trì Âm đều không phải đi làm, nhưng Thị Hàm phải đi làm. Khi cô ấy ra khỏi nhà, tôi vẫn không kiềm được mà nhắc cô ấy một câu. Trên đường đi làm, cẩn thận một chút nhé. Thi Hàm cười với tôi. Đó là lần cuối cùng tôi gặp anh ấy. Chị Âm nằm trên ghế sofa chơi điện thoại suốt từ khi Thị Hàm rời đi. Ting, lại là âm thanh quen thuộc này. Tim tôi căng thẳng, luôn cảm thấy sẽ có chuyện không hay xảy ra. Quả nhiên, chủ nhà gửi một bức ảnh trong nhóm chat. Một cô gái mặc váy nằm trên đất. Bên cạnh còn có một người đàn ông cầm một con dao. Các cô gái đi đường phải cẩn thận nhé. Trên đường phố hôm nay có người cầm dao phạm tội. Sợ quá, sợ quá. Cô gái đó là Thi Hàm. Số người trong nhóm chat biến thành 3 người. Tôi lại đổ mồ hôi lạnh. Tô Hiển, sao tôi cảm thấy cô gái trong ảnh giống Thị Hàm thế? Đó chính là Thi Hàm. Vì cô ấy xáo phạm quy tắc rồi. Trời ơi, thật thảm quá. Nhưng tôi lại bị phản ứng của chị Âm làm giật mình. Phản ứng bình thường không phải là sợ hãi và sửng sốt trước quy tắc kỳ quặc này sao? Nhưng cô ấy lại đang thở dài. Chị Âm nhận ra tôi đang nhìn cô ấy. Bước đến bên cạnh tôi, mặt không biểu cảm. Nói một câu rất nhẹ nhàng. Thực ra tối qua táo tôi cho cậu ăn là táo trên bàn trà. Đầu tôi như bị nổ tung, trắng xóa. Không tự chủ được mà há to miệng, muốn hét to nhưng lại không thể hét ra được. Cậu biết mình đang làm gì không? Tôi biết, tôi đang xáo phạm quy tắc. Và tôi cũng đã ăn rồi. Đừng sợ, sao bạn lại cho tôi ăn thế? Cùng thử xem quy tắc này có đúng là kỳ quặc như vậy không? Chị Ấm nhếch mày cười như một ác quỷ. Tôi vội chạy về phòng. Ở trong phòng thì sẽ không có chuyện gì chứ. Vừa rồi quá hoảng sợ nên điện thoại hình như còn rơi ở ghế sofa. Tôi lại vội chạy ra phòng khách, nhưng lại không thể tìm thấy đâu. Rõ ràng tôi nhớ là đặt ở ghế sofa mà. Chậu hoa, chắc ở trong chậu hoa. Tôi đổ hết đất.
trong bình hoa ra một hơi, lật tung lên, nhưng vẫn không tìm thấy. Xong rồi, tôi đã bắt đầu bị trừng phạt rồi. Trở về phòng, ngồi thụp xuống đất, ở yên trong phòng không đi đâu, thì sẽ không có chuyện gì chứ. Tôi đã ngồi đó cả buổi chiều. Chị Âm đúng là một kẻ điên, tôi không biết cô ấy đang làm gì. Không có điện thoại, nên không biết bây giờ là mấy giờ. Đùng đùng, cửa phòng tôi bị gõ cửa. Tôi giật mình ngẩng đầu lên, tim đập mạnh. Tô Uyển, tôi tìm thấy điện thoại của cậu rồi. Nó rơi vào khe ghế sofa. Tôi tìm thấy điện thoại rồi. Tôi có chút vui mừng, nhưng tôi rõ ràng nhớ là tôi cũng đã tìm trong khe ghế sofa, nhưng lúc đó không tìm thấy. Tôi mở cửa phòng, chị Âm đứng ở cửa. Tô Uyển, tôi lừa cậu đấy. Táo đó không phải là táo trên bàn trà. Tôi chỉ muốn đùa một chút thôi. Cậu không sao chứ? Loại đùa này có thể đùa tùy tiện sao? Và có ý nghĩa gì không? Thôi, dù sao tôi cũng nhắc bạn một câu. Quy tắc đó đúng là kỳ quặc như vậy đấy. Tốt nhất là tuân thủ quy tắc ngoan ngoãn. Cửa phòng bị tôi đóng mạnh lại, đồng thời cũng thở phào nhẹ nhõm. Tối hôm đó tôi đi ngủ sớm. Không biết khoảng mấy giờ đêm, tôi cảm thấy đầu óc mơ hồ, hình như ngửi thấy mùi ẩm mốc. Muốn đứng dậy mở cửa sổ, nhưng cơ thể lại càng ngày càng mềm nhũn. Dần dần, mắt tôi không thể mở ra nữa. Ý thức cũng dần dần biến mất. Không biết qua bao lâu, tôi nghe thấy bên tai có người gọi tên tôi. Mở mắt ra thì thấy chị Âm và Thị Hàm đang đứng bên giường. Mọi thứ dường như rất bình thường. Cuối cùng cậu cũng tỉnh. Thị Hàm nói chúng ta sống chung mấy ngày rồi, mà chưa cùng ăn cơm với nhau lần nào. Hôm nay cuối tuần, muốn tụ tập một chút, nhưng cậu ngủ như heo chết vậy. Gọi thế nào cũng không dậy, còn luôn nói mơ. Nói gì mà quy tắc, gì mà chậu hoa, cậu nằm mơ à? Tôi lập tức đứng dậy, lật xem lịch sử trò chuyện trên điện thoại. Ngoại trừ tin nhắn chủ nhà kéo nhóm lúc đầu, thì không có tin nhắn nào khác. Chuyện gì thế này? Tôi đây là thoát khỏi quy tắc kỳ quặc rồi sao? Tôi phát